Bạn có bao giờ nhắm mắt lại và cố gắng lật tìm những trang ký ức đầu tiên của cuộc đời mình? Dù cố gắng đến mấy, mọi thứ trước năm 3 tuổi đều chỉ là một khoảng không mờ mịt. Bạn từng khóc, từng cười, từng sợ hãi tột cùng, nhưng tại sao giờ đây tất cả lại trống rỗng? Nhiều người cho rằng đó là vì lúc đó chúng ta còn quá nhỏ để ghi nhớ. Nhưng sự thật từ các nghiên cứu khoa học lại hé lộ một bí mật khiến bạn phải suy nghĩ lại. Nếu nó không làm vậy, bạn rất có thể đã phát điên. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào vùng tối của tâm trí để xem điều gì thực sự đã xảy ra trong 3 năm đầu đời ấy. Và nếu bạn yêu thích những hành trình khám phá nội tâm sâu sắc, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để chúng ta có thể đồng hành cùng nhau nhé. Giờ thì hãy bắt đầu thôi. Bạn có nhận ra rằng những chuyện trước năm 3 tuổi bạn không thể nhớ nổi một chuyện nào không? Không phải do bạn quên đâu, mà là não bộ đã cố tình xóa chúng đi đấy. Bạn từng khóc, từng cười, từng sợ hãi tột cùng, nhưng giờ đây những ký ức này biến mất hoàn toàn, giống như ai đó cầm cục tẩy xóa sạch 3 chương mở đầu của cuộc đời bạn. Kỳ dị hơn là đây không phải sự cố, mà là não bộ của bạn cố ý. Năm 2018, Đại học Toronto đã thực hiện một thí nghiệm. Họ phát hiện ra não bộ của trẻ sơ sinh mỗi giây tạo ra 700 kết nối thần kinh mới. Tốc độ này gấp 10 lần người trưởng thành. Nhưng đến năm 3 tuổi, não bộ đột ngột khởi động một chương trình tự hủy, bắt đầu điên cuồng xóa bỏ những ký ức này, giống như máy tính đang format lại ổ cứng vậy. Các nhà khoa học đã nói ra một sự thật khiến người ta phải kinh ngạc. Nếu bạn nhớ được mọi thứ trước năm 3 tuổi, bạn có thể sẽ phát điên. Thế giới mà bạn nhìn thấy lúc đó hoàn toàn khác với bây giờ. Hệ thống thị giác của trẻ sơ sinh vẫn chưa phát triển hoàn thiện. Cha mẹ trong mắt chúng có thể chỉ là một khối thịt mờ ảo, không ngừng biến dạng. Âm thanh lọt vào tai chúng giống như đoạn lồng tiếng phim kinh dị bị làm chậm đi 10 lần. Còn những cảm giác như đau đớn, đói khát, sợ hãi, cường độ gấp 5 lần người trưởng thành. Đáng sợ hơn nữa là bạn của lúc đó không có khái niệm bản ngã. Bạn không phân biệt được đâu là mình, đâu là thế giới bên ngoài. Bạn thậm chí không biết rằng mẹ rời khỏi phòng rồi vẫn sẽ quay lại. Mỗi một lần chia xa đối với bạn đều giống như sinh ly tử biệt. Các nhà khoa học thần kinh tại Đại học Stanford phát hiện ra, những người hiếm hoi có thể nhớ được ký ức trước năm 3 tuổi. Ảnh chụp cắt lớp não của họ cho thấy những vùng hoạt động bất thường. Và hơn 60% trong số những người này mắc phải chứng rối loạn lo âu nghiêm trọng. Điều này có nghĩa là gì? Não bộ xóa đi những ký ức này không phải là một lỗi, mà là đang cứu lấy bạn. Nhưng vấn đề là, não bộ rốt cục làm thế nào để xóa một cách chuẩn xác như vậy? Câu trả lời nằm trong hồi hải mã của bạn. Cơ quan chỉ to bằng hạt đậu này là người quản lý ký ức của não bộ, chịu trách nhiệm chuyển hóa ký ức ngắn hạn thành ký ức dài hạn. Nhưng trước 3 tuổi, hồi hải mã của bạn giống như một nhà kho vẫn đang trong quá trình thi công. Tường chưa xây xong, mái nhà thì dột nát, căn bản không thể lưu trữ được thứ gì. Viện Nghiên cứu Lý hóa Nhật Bản đã sử dụng phương pháp chụp cộng hưởng từ MRI và phát hiện ra mật độ tế bào thần kinh trong hồi hải mã của trẻ sơ sinh chỉ bằng 40% so với người trưởng thành. Điều này có nghĩa là cho dù lúc đó bạn có ghi nhớ được thì cũng không có chỗ nào để cất giữ. Giống như bạn dùng một chiếc thùng thủng đáy để đựng nước vậy, có đổ đầy đến mấy thì cũng sẽ rỉ viết ra ngoài. Tàn khốc hơn là não bộ sẽ khởi động một cuộc đại đồ sát vào năm 3 tuổi. Các nhà khoa học thần kinh gọi quá trình này là cắt tỉa synapse. Nghe thì có vẻ nhẹ nhàng, nhưng thực chất lại là một cuộc đấu loại đẫm máu. Năm 2 tuổi rưỡi, não bộ của bạn sở hữu 100.000 tỷ kết nối synapse thần kinh. Con số này gấp đôi so với người trưởng thành. Nhưng đến năm 3 tuổi rưỡi, não bộ sẽ không thương tía mà chặt bỏ đi một nửa. Những kết nối nào sẽ bị chặt bỏ? Chính là những kết nối không thường xuyên được sử dụng, không được kích hoạt lặp đi lặp lại, tất cả đều phải chịu án tử. Sự ngạc nhiên của bạn trong lần đầu tiên nhìn thấy mặt trăng, lần đầu tiên chạm vào bộ lông mềm mại của chú mèo, lần đầu tiên nếm được vị ngọt của kẹo. Nếu những ký ức này không được nhắc đi nhắc lại nhiều lần, không được củng cố liên tục, thì sẽ bị xóa sổ hoàn toàn trong cuộc đại đổ sát này. Điều này nghe có vẻ tàn nhẫn, nhưng não bộ cũng có nỗi khổ riêng của nó. Để duy trì một kết nối synapse thần kinh, mỗi ngày cần tiêu thụ khoảng 470 triệu phân tử ATP. Đây là đồng tiền năng lượng của tế bào. Mà não bộ của trẻ sơ sinh tuy chỉ chiếm 2% trọng lượng cơ thể, nhưng lại tiêu thụ đến 60% năng lượng của toàn thân. Nếu không xóa đi những kết nối vô dụng đó, não bộ của bạn sẽ bị chết đói theo đúng nghĩa đen. Vậy nên não bộ đã đưa ra một quyết định vô tình.
Xóa đi những mảnh vỡ tuổi thơ có vẻ như vô dụng đó. Dành năng lượng cho những việc quan trọng hơn. Ví dụ như học nói, học đi, học cách sinh tồn trong thế giới đầy rẫy nguy hiểm này. Nhưng đây vẫn chưa phải là phần kỳ dị nhất. Năm 2019, Đại học Columbia đã thực hiện một thí nghiệm. Họ yêu cầu một nhóm người trưởng thành nhớ lại tuổi thơ, đồng thời theo dõi hoạt động não bộ của họ. Kết quả phát hiện ra, khi những người này cố gắng nhớ lại những chuyện trước năm 3 tuổi, vỏ não trước trán của họ đột nhiên sáng lên. Khu vực này chịu trách nhiệm cho việc gì? Chịu trách nhiệm thêu dệt nên những câu chuyện. Nói cách khác, những phân đoạn trước 3 tuổi mà bạn cứ ngỡ là mình nhớ được, rất có thể hoàn toàn không phải là ký ức chân thực, mà là do não bộ của bạn dựa vào những bức ảnh, lời kể của người nhà hay thậm chí là những giấc mơ chắp vá lại thành một ký ức giả. Não bộ đang lừa bạn, vậy mà bạn vẫn tin sái cổ. Vậy tại sao cứ phải là 3 tuổi? Sao không phải là 2 tuổi hay 4 tuổi? Câu trả lời có liên quan đến ngôn ngữ. Hệ thống ký ức của con người phụ thuộc rất nhiều vào ngôn ngữ. Bạn cần dùng từ vựng để dán nhãn cho trải nghiệm, dùng câu chữ để sâu chuỗi các sự kiện lại với nhau mới có thể hình thành nên những ký ức lưu trữ được dài hạn. Nhưng trước 3 tuổi, hệ thống ngôn ngữ của bạn vẫn còn là một mớ hỗn độn. Bạn có thể bập bẹ gọi tiếng ba mẹ, nhưng không thể nói ra một câu hoàn chỉnh như sáng nay con nhìn thấy một con bướm màu vàng ở công viên. Những ký ức không được mã hóa bằng ngôn ngữ, giống như những bức ảnh không có tên file. Lưu trong máy tính cũng chẳng thể tìm ra, lâu dần sẽ bị thất lạc hoàn toàn. Quan trọng hơn là 3 tuổi là một ranh giới, là thời khắc bạn bắt đầu có ý thức về bản ngã. Các nhà tâm lý học từng làm một thí nghiệm kinh điển, gọi là bài kiểm tra trước gương. Họ lén chấm một chấm đỏ lên mũi của những đứa trẻ sơ sinh, sau đó cho chúng soi gương. Trẻ dưới 18 tháng tuổi khi nhìn thấy chấm đỏ trong gương sẽ đưa tay chạm vào gương, bởi vì chúng không biết đó chính là mình. Nhưng từ 18 đến 24 tháng tuổi, trẻ sẽ đột nhiên nhận ra, kẻ có cái mũi đỏ trong gương kia chính là mình, rồi chúng sẽ đưa tay lên sờ vào mũi của mình. Ngay khoảnh khắc này, bản ngã đã ra đời, mà một ký ức không có cái tôi bản ngã cũng giống như một bộ phim không có nhân vật chính. Bạn căn bản không biết những chuyện này đã xảy ra với ai, lẽ tự nhiên là bạn cũng sẽ không thể nhớ nổi. Nhưng ở đây có một chi tiết khiến người ta rợn tóc gáy. Mặc dù ký ức hiển ngôn của bạn đã bị xóa đi, nhưng những trải nghiệm đó không hề thực sự biến mất. Chúng biến thành những ký ức ẩn tàng, giấu sâu trong tiềm thức của bạn, âm thầm ảnh hưởng đến cả cuộc đời bạn. Nghiên cứu của Đại học College London phát hiện ra, những đứa trẻ từng trải qua chứng lo âu chia ly kéo dài trong thời kỳ sơ sinh, khi trưởng thành sẽ dễ mắc phải chứng rối loạn gắn bó hơn, ngay cả khi chúng hoàn toàn không nhớ chuyện gì đã xảy ra năm đó. Bạn có thể sợ bóng tối một cách khó hiểu, sợ ở một mình, sợ bị bỏ rơi, nhưng bạn sẽ không bao giờ biết được lý do tại sao, bởi vì nguyên nhân đó đã bị nhốt vào chiếc hộp đen trước năm 3 tuổi rồi. Đáng sợ hơn là những ký ức ẩn tàng này sẽ ngụy trang thành tính cách của bạn. Bạn tưởng mình bẩm sinh đã hướng nội, thực ra có thể là do lúc 1 tuổi ở trường mẫu giáo bạn đã từng bị đứa trẻ khác xô ngã. Bạn tưởng mình bẩm sinh đã không thích một loại thức ăn nào đó, thực ra có thể là do lúc 6 tháng tuổi bạn ăn vào bị dị ứng. Bạn tưởng mình bẩm sinh đã thiếu cảm giác an toàn, thực ra có thể là do lúc 8 tháng tuổi mẹ bạn đã phải nằm viện 1 tuần. Những ký ức này bạn hoàn toàn không nhớ, nhưng chúng đã được khắc sâu vào mạch thần kinh của bạn, biến thành mã nguồn gốc cấu tạo nên con người bạn. Vậy có ai có thể thoát khỏi cuộc đại thanh trừng ký ức này không? Câu trả lời là có, nhưng họ đã phải trả một cái giá cực kỳ thê thảm. Trong y học có một bệnh nhân hiếm gặp gọi là hội chứng trí nhớ siêu phàm. Bệnh nhân có thể nhớ được từng ngày trong cuộc đời, bao gồm cả những chi tiết trước năm 3 tuổi. Nghe thì có vẻ ngầu đấy, nhưng ở Mỹ có một bệnh nhân mắc hội chứng này tên là Jill Price. Cô đã viết trong cuốn tự truyện của mình, đó là một lời nguyền. Bộ não của tôi giống như một chiếc máy quay video không bao giờ có thể tắt được. Mỗi một khoảnh khắc xấu hổ, mỗi một lần trải qua thất bại, mỗi một lời nói gây tổn thương đều sẽ phát lại vòng lặp vô hạn trong đầu tôi. Tôi không thể quên, cũng không thể tha thứ. Tôi bị kẹt trong quá khứ. Cô ấy mỗi ngày phải uống một lượng lớn thuốc chống lo âu mới có thể miễn cưỡng duy trì một cuộc sống bình thường. Đây chính là ý nghĩa của sự lãng quên. Não bộ xóa đi ký ức trước năm 3 tuổi không phải là vì nó tàn nhẫn, mà là vì nó quá hiểu bạn. Nó biết rằng những nhận thức vặn vẹo đó, những nỗi sợ hãi không thể lý giải đó, những khoảnh khắc hỗn loạn không có cái tôi bản ngã đó, nếu được giữ lại toàn bộ, sẽ đè bẹp bạn. Nó biết rằng bạn cần một điểm khởi đầu sạch sẽ, một cơ hội để có thể định nghĩa lại chính mình. Vì vậy, nó đã nhẫn tâm xóa bỏ toàn bộ những ký ức không thuộc về bạn, chỉ giữ lại những thứ quan trọng nhất: bản năng tập đi, khả năng học nói, cảm giác yêu
và được yêu. Hơn nữa, trí tuệ của não bộ còn vượt xa hơn thế. Nó xóa đi chi tiết nhưng giữ lại cảm xúc. Bạn không nhớ dáng vẻ lần đầu tiên mẹ ôm bạn, nhưng bạn nhớ sự ấm áp trong vòng tay mẹ. Bạn không nhớ khung cảnh lần đầu tiên ba chọc bạn cười, nhưng bạn nhớ sự dịu dàng trong giọng nói của ba. Bạn không nhớ khoảnh khắc lần đầu tiên nhìn thấy ánh mặt trời, nhưng bạn nhớ cảm giác an toàn mà ánh sáng mang lại. Những ký ức cảm xúc này không có hình ảnh, không có âm thanh, không có thời điểm địa điểm cụ thể, nhưng chúng còn sâu sắc hơn bất kỳ ký ức hiển ngôn nào. Bởi vì chúng khắc trực tiếp vào mạch thần kinh của bạn, biến thành cách bạn cảm nhận thế giới. Cho nên khi bạn phàn nàn rằng mình không thể nhớ những chuyện trước năm 3 tuổi, thì thực ra bạn nên cảm ơn não bộ của mình. Nó đã dùng một sự lãng quên được lên kế hoạch tỉ mỉ để bảo vệ lý trí của bạn, nhào nặn nên tính cách của bạn, cho bạn một vạch xuất phát cuộc đời tương đối bình thường. Thứ mà nó xóa không phải là ký ức, mà là những sự thật sẽ khiến bạn suy sụp. Nó biết rằng có một số thứ quên đi còn tốt hơn là nhớ lại. Có một số quá khứ buông bỏ còn nhẹ nhõm hơn là mang vác trên lưng. Và những ký ức bị xóa bỏ đó hoàn toàn không thực sự biến mất. Chúng chỉ là tồn tại dưới một hình thức khác. Chúng ẩn giấu trong sở thích của bạn với một mùi hương nào đó, ẩn giấu trong sự nhạy cảm của bạn với một âm thanh nào đó, ẩn giấu trong thiện cảm khó hiểu của bạn dành cho một ai đó. Chúng không còn là cuốn băng video có thể phát lại, mà đã trở thành một phần cơ thể bạn, biến thành trực giác của bạn, bản năng của bạn, tiềm thức của bạn. Não bộ đã dùng cách dịu dàng nhất để nói với bạn rằng những tháng ngày đó tôi đều nhớ, chỉ là không muốn để bạn nhớ lại thôi. Bây giờ bạn đã hiểu rồi chứ? Não bộ xóa đi ký ức trước năm 3 tuổi chính là món quà đầu tiên mà nó dành tặng bạn. Nó giúp bạn vứt bỏ những mảnh vỡ nặng nề, méo mó và không thể hiểu nổi, chỉ để lại những gì thuần túy nhất: bản năng khao khát sống, khả năng biết yêu thương và một tương lai có thể được viết lại. Đây không phải là lãng quên, đây là sự tái sinh. Có người nói, may mắn lớn nhất của đời người chính là có thể lãng quên. Và não bộ của bạn, bắt đầu từ năm bạn 3 tuổi, đã luôn dạy bạn đạo lý này. Nó dùng một cuộc phẫu thuật vô hình cắt bỏ đi những ký ức sẽ khiến bạn đau đớn, chỉ để lại những dưỡng chất có thể giúp bạn trưởng thành. Vậy nên lần tới khi bạn cố gắng nhớ về tuổi thơ nhưng lại chẳng nhớ ra điều gì, đừng nản lòng. Bởi vì những khoảng trống đó chính là bộ áo giáp mà não bộ dùng để bảo vệ bạn. Phân đoạn tuổi thơ mà bạn ấn tượng sâu sắc nhất là vào năm mấy tuổi? Là ký ức rõ ràng đầu tiên sau 3 tuổi, hay là những cảm giác mờ nhạt, không thể nói rõ thành lời? Hãy nói cho tôi biết dưới phần bình luận nhé, để tôi xem có bao nhiêu người giống như tôi. 3 năm đầu đời là một tờ giấy trắng, nhưng vẫn đang sống rất tốt. Và đừng quên đăng ký kênh, mỗi ngày là một sự thật, giúp bạn có cái nhìn mới về những điều ẩn giấu bên trong thế giới này.